Chào mừng bạn đến với kênh Pink Style. Wow! Ồ, quá mãn nhãn. Ngày 13 tháng 7 năm 2025, bán kết Grand Slam Mỹ, Harimoto Tomokazu 4-3 chiến thắng Lin Sidong. Tính cả trận đấu này, Harimoto đã 3 lần liên tiếp trong một năm chiến thắng tay vợt số 1 thế giới hiện tại, kỷ lục đối đầu trong sự nghiệp đạt mức đáng kinh ngạc 5 thắng 1 thua. Năm 2024, Olympic Paris, Harimoto và Fan Zhendong kịch chiến 7 set, chỉ cách việc loại Fan Zhendong khỏi bán kết, đúng 4 quả bóng. Trước đó nữa, vào năm 2022, chung kết giải vô địch đồng đội thế giới, Harimoto thậm chí còn liên tiếp thắng Wang Chuqin và Fan Zhendong, hai trụ cột, để một mình giành 2 điểm. Phải biết rằng, lúc đó Hakobro biệt danh Harimoto mới 19 tuổi. Đối thủ lớn nhất của bóng bàn Trung Quốc trong 10 năm qua. Lối đánh của cậu ta là gì? Cậu ta có tuyệt chiêu gì để thắng Lin Sidong? Tại sao không thắng được cậu ta? Và làm thế nào để thắng được cậu ta? Video này chúng ta sẽ phân tích kỹ thuật và chiến thuật của Harimoto Tomokazu từ 8 khía cạnh. Trước khi bắt đầu nội dung chính, xin có một lời rào trước. Nhân vật chính của kỳ này là Harimoto. Vì vậy, tư liệu tôi chọn chủ yếu là các trận Harimoto thắng, bao gồm World Cup 2019 thắng Ma Long, giải đồng đội thế giới 2022 thắng Fan Zhendong, Wang Chuqin và Grand Slam Mỹ 2020 5 thắng Lin Sidong. Điều này không có nghĩa là cậu ta không bao giờ thua, chỉ là vì khi đánh thuận lợi, kỹ thuật và chiến thuật của cậu ta mới được thể hiện nhiều, chúng ta mới dễ phân tích. Sau này cũng sẽ làm như vậy. Khi phân tích ai đó, chắc chắn chủ yếu sẽ chọn trận họ thắng. Mong mọi người hiểu điều này. Tuyệt đối không có ý dìm ai hay tâng bốc ai cả. Được rồi, bắt đầu nội dung chính. Lối đánh của Harimoto có thể tóm tắt trong 8 chữ: trái tay cực hạn, tốc độ cực hạn. Để hiểu trái tay cực hạn, chúng ta hãy so sánh cậu ấy với Fan Zhendong. Cả hai đều là hệ thống thiên về trái tay, nhưng Fan Zhendong có thể thêm một câu là thuận trái cân bằng, còn Harimoto thì không. Nói một cách sơ lược, điểm số của cậu ta có khoảng một nửa đến từ trái tay, nửa còn lại, ngay cả khi ghi điểm thuận tay, cũng là cơ hội do trái tay tạo ra. Giống như Wang Liqin vì thuận tay đã hy sinh một phần trái tay, Harimoto vì trái tay cũng hy sinh một phần thuận tay. Fan Zhendong là thuận tay, cũng không hy sinh, trái tay cũng không hy sinh, nhưng khả năng chuyển đổi của anh ấy chậm, sợ bị đánh vào người vị trí sát thân. Ngược lại, khả năng chuyển đổi của Harimoto nhanh hơn nhiều. Đây cũng là một khía cạnh của tốc độ cực hạn của cậu ấy. Nhiều người nói Lin Yunju là chơi tốc độ, nhưng nếu bạn so sánh cậu ấy và Harimoto, bạn sẽ thấy Tiểu Linh chỉ thích tạo xoáy lên. Về lối đánh, cậu ấy vẫn thích lùi lại một chút, đợi bóng đi xuống rồi mới tăng ma sát. Còn Harimoto thì luôn luôn tiến lên, luôn luôn đánh lúc bóng vừa nảy lên điểm cao nhất. Vì vậy, Harimoto mới thực sự là vua tốc độ. Tóm lại, Harimoto từ vị trí đứng, cách cầm vợt, kỹ thuật đến chiến thuật, mọi mặt đều được chuyên biệt hóa cho trái tay và tốc độ. Nếu có cô gái nào hỏi bạn Harimoto Tomokazu của Nhật Bản đánh thế nào, bạn có thể nhận xét một câu: cậu này tốc độ thật sự nhanh, nhưng có hơi học lệch thiên về một bên. Cô ấy nhất định sẽ nhìn bạn với ánh mắt ngưỡng mộ và nói: bạn không chém gió thì chết à? Muốn hiểu được lối chơi của một người, phải hiểu cách cầm vợt của họ trước. Mặc dù đều là vợt ngang, nhưng một chút khác biệt nhỏ cũng thể hiện sự khác biệt lớn trong lối đánh. Chúng ta hãy so sánh một chút. Đây là 3 kiểu cầm vợt của 3 người khác nhau. Mọi người đoán thử xem là ai. Tôi có thể nói cho các bạn biết, người thứ 3 là Harimoto Tomokazu. Còn 2 người kia xin giữ bí mật. Đáp án sẽ để ở phần bình luận. Mọi người có để ý không? Cách cầm vợt của Harimoto lỏng một cách lạ thường. Lỏng đến mức nào? Thông thường khi học bóng bàn, huấn luyện viên sẽ yêu cầu bạn kẹp vai vợt và hổ khẩu khe giữa ngón cái và ngón trỏ, ngay chính giữa, cạnh ngón cái đè lên mặt vợt. Nhưng Harimoto thì vai vợt của cậu ấy trượt đến vị trí đốt ngón tay thứ 3 của ngón trỏ. Ngón cái ấn vào cán vợt, gần như là vê vợt, chứ không phải là nắm vợt. Tất nhiên, cụ thể ở mỗi quả đánh, cậu ấy sẽ có điều chỉnh nhỏ một cách chủ động hoặc bị động. Nhưng trong phần lớn thời gian, đây là cách cầm vợt ổn định của cậu ấy. Thời gian trước, nhà tài trợ của Fan Zhendong nhân lúc anh ấy nghỉ đã giữ anh ấy lại để quay một đoạn video hướng dẫn. 2 năm trước, họ cũng quay cho Harimoto một đoạn, đáng tiếc là giải thích bằng tiếng Nhật.
mà tôi chỉ hiểu rất giới hạn vài câu tiếng Nhật. Rất may, up chủ người đăng video đã tra cứu và làm phụ đề, và hào phóng cho phép tôi trích dẫn. Ở đây xin đặc biệt cảm ơn những cảnh quay cận cảnh Adne ở góc máy này, rất thích hợp để so sánh. Có bạn xem xong nói cảm giác cũng tương tự nhau mà. Thực ra là rất khác nhau. Nhưng đừng vội, phần tiếp theo chúng ta sẽ phân tích cụ thể. Lúc này, chúng ta chỉ tập trung vào cách cầm vợt. Mọi người xem cán vợt của Fan Zhendong lộ ra một đoạn khá rõ ở phía sau bàn tay, khoảng 1 cm. Còn cán vợt của Harimoto chỉ lộ ra một chút xíu. Về cơ bản là giấu hoàn toàn trong lòng bàn tay. Điều này cho thấy cách cầm vợt của Harimoto lỏng hơn Fan Zhendong, hoặc nói là cầm lùi về sau hơn. Tại sao lại làm như vậy? Đây là cố ý hay vô ý? Có lợi ích gì không? Điều này đòi hỏi chúng ta phải xem kỹ thuật trái tay của Harimoto. Trái tay bạt nhanh, Fast Tear, Quick Grip là kỹ thuật cốt lõi của Harimoto. Quả bạt nhanh của cậu ấy có đặc điểm gì? Nhanh chính là nhanh. Cái nhanh này của cậu ấy không giống như roi điện của Lin Sidong, có tỷ lệ va đập và ma sát hoàn hảo, tốc độ bóng nhanh. Cũng không giống như Fan Zhendong, điểm tiếp xúc bóng cao, xoáy đủ, đường bóng ổn định. Cái nhanh của Harimoto là nhanh về nhịp điệu, tempo, tiếp xúc bóng sớm, ra bóng nhanh, kết nối xoay sở cũng nhanh. Tại sao cậu ấy có thể nhanh như vậy? Việc khổ luyện 10 năm như một thì không cần nói nhiều. Chúng ta hãy nói về những gì mắt thường có thể thấy. Chúng ta tiếp tục so sánh cú bạt nhanh trái tay của Harimoto và Fan Zhendong, sẽ thấy biên độ cử động cẳng tay của Fan Zhendong lớn hơn. Khi lấy đà vung vợt, cẳng tay và bàn tay cùng thu vào trong ngực. Sau đó cẳng tay vung bàn tay cùng vợt ra ngoài. Nói cách khác, Fan Zhendong dùng cơ bắp trên cánh tay bắp tay phát lực để đẩy cẳng tay bung ra, ngón tay chỉ di chuyển theo, tương đương với côn tam khúc 3 đoạn. Đúng vậy. Còn Harimoto, biên độ cử động cẳng tay của cậu ấy rất nhỏ, gần như luôn hướng về phía trước. Khi lấy đà, cổ tay gập lại thu vào một góc rất lớn, sau đó bung ra ngoài. Chính cậu ấy gọi cách này là phát lực bằng cổ tay. Thực tế là cơ bắp trên cẳng tay co lại để đẩy bàn tay bung ra, tương đương với côn nhị khúc 2 đoạn. Côn tam khúc và côn nhị khúc cái nào nhanh hơn thì không cần tôi nói nhiều rồi. Khi còn ở tuổi thiếu niên, Harimoto chỉ chăm vào tốc độ và thay đổi điểm rơi trong lúc đánh nhanh. Sau năm 2021, Harimoto dường như đã nắm được bí quyết 9 chậm 1 nhanh. Cậu ấy sẽ đánh chậm, đột nhiên tăng tốc một quả. Đối thủ đã mệt mỏi với việc phán đoán điểm rơi, lại còn phải luôn đề phòng cú tăng tốc bất ngờ đó không kiệt sức mới lạ. Điều này mang lại một hiện tượng là bạn cảm thấy trái tay của cậu ấy cũng không quá hiểm hóc, nhưng đánh qua đánh lại, đối thủ lại không theo kịp. Tiếng cổ vũ. Và bí mật về cách cầm vợt của cậu ấy cũng nằm ở đây. Bởi vì khi cậu ấy lấy đà, cổ tay thu lại một góc rất lớn. Nếu cầm vợt rất chặt, cán vợt sẽ cạ vào cẳng tay, cạ nhiều sẽ đau, và nó sẽ cản trở góc thu tay lại. Ngược lại, cầm vợt lỏng hơn một chút thì hoàn toàn không có vấn đề này. Không những không giới hạn góc độ, mà còn tăng thêm khoảng cách từ cổ tay đến điểm tiếp xúc bóng, tương đương với việc kéo dài cán vợt thêm 1 cm. Bạn đừng bao giờ xem thường 1 cm đó, vì việc đánh bóng thực ra là một chuyển động tròn. Những ai có kiến thức vật lý trung học đều biết, khi vận tốc góc như nhau, bán kính tăng thêm một chút, tốc độ ở điểm cuối mép vợt sẽ tăng lên rất nhiều. Điều này cũng bù đắp phần nào cho việc cẳng tay không cử động đối với ảnh hưởng chất lượng cú đánh. Qua thời gian dài luyện tập, cánh tay phải của Harimoto luyện như tay của thủy thủ Popeye, cẳng tay cực kỳ vạm vỡ. Kỹ thuật không có gì là đúng hay sai, phù hợp chính là tốt nhất. Về trái tay, chúng ta tạm thời nói đến đây. Trái tay tất nhiên còn có các kỹ thuật khác, bao gồm xử lý xoáy xuống, vít bóng flick, đánh dọc biên. Chúng ta sẽ để ở phần thứ 7, kết hợp với chiến thuật cụ thể để nói sẽ rõ ràng hơn. Ở đây chỉ bổ sung một hiện tượng rất thú vị. Hiện tượng gì? Em gái ruột của Harimoto Tomokazu, Harimoto Miwa. Tôi đặt cô ấy ở giữa. Mọi người hãy xem cú trái tay của Miwa. Hãy suy nghĩ về những điểm chính tôi vừa nói: cách cầm vợt, cẳng tay và cổ tay. Bạn thấy động tác của cô ấy giống Fan Zhendong hơn hay giống Tomokazu hơn? Không phải là giống Fan Zhendong hơn sao? Ít nhất cũng là nằm giữa cả hai. Và cú thuận tay của Miwa thực ra còn tốt hơn cả Tomokazu một chút. Tất nhiên là sức mạnh không thể so sánh được, nhưng nói về vẻ đẹp của động tác,
sự mượt mà khi phát lực Miwa chắc chắn vượt trội hơn. Trong đó có mối liên hệ gì không? Tất nhiên là có. Vậy chúng ta hãy sang phần tiếp theo, thuận tay. Nhiều người nói thuận tay của Harimoto kém. Điều này thực ra hơi cảm tính. Đầu tiên, việc này phải xem là so với ai. Gặp Fan Zhendong, thuận tay của Harimoto bị áp chế toàn diện, chỉ có thể dựa vào trái tay để thắng. Nhưng khi gặp Lin Sidong, thuận tay của cậu ấy lại dư sức. Cố lên! Thứ hai, chất lượng thuận tay của Harimoto không hề thấp. Dù sao thì sức mạnh và sải tay cũng ở đó. Hơn nữa phòng thủ rất tốt. Tiếng bình luận viên. Tuy nhiên, nói thuận tay của Harimoto có vấn đề cũng không hoàn toàn vô căn cứ. Một là động tác thực sự không đẹp mắt. Nếu nói thuận tay của Bon và Mizutani run giống như cánh gà, thì thuận tay của Harimoto có chút giống xoa mặt trượt. Đây không phải là dìm cậu ta, chủ yếu là cùi trỏ của cậu ấy văng ra ngoài rất nhiều. Khi giật bóng giống như đang ôm vào lòng. Mọi người có thể thử xem, khi bạn đặt vai vợt gần gốc ngón tay mà lại muốn phát lực thuận tay, cùi trỏ có phải sẽ bất giác mở ra không? Đặc biệt nếu bạn muốn úp vợt để mặt vợt hướng về phía trước và xuống dưới, cùi trỏ văng ra ngoài sẽ càng rõ ràng hơn. Nếu không bạn sẽ cảm thấy rất gượng gạo. Ngược lại, khi bạn kẹp vai vợt vào hổ khẩu ở giữa, cùi trỏ sẽ rất tự nhiên áp sát cơ thể, rất mượt mà. Nguyên lý cụ thể và cấu trúc cơ thể tôi cũng không nói rõ được. Cao nhân nào hiểu về lĩnh vực này có thể giải thích trên thanh đạn comment nổi. Dù sao thì cơ thể con người thật kỳ diệu. Vấn đề thực sự của thuận tay Harimoto là không ổn định. Bởi vì cầm vợt quá lỏng, vai vợt thiếu điểm tựa, hình dạng vợt góc vợt không cố định. Nếu là khi đang đánh thuận lợi xuôi gió, đây không phải là vấn đề. Nhưng nếu là khi bị ép ngược gió, hoặc trong các pha đôi công liên tục, lỗi thuận tay của cậu ấy sẽ tăng lên. Tiếng hét, cổ vũ. Tổng hợp hai điểm trên, cách cầm vợt của Harimoto thực sự khá bất lợi cho thuận tay. Vậy cậu ấy thực sự không biết cách giật bóng cổ điển đẹp mắt đó sao? Sự thật không phải vậy. Mọi người xem, trong các pha giật bóng liên tục, động tác thuận tay của cậu ấy đã khá bình thường. Cùi trỏ từ áp sát cơ thể đến mở ra tự nhiên, thậm chí có chút giống ma long. Vậy tại sao cậu ấy vẫn kiên trì với cách cầm vợt đó? Đặc biệt là mỗi khi khởi động trước trận, không phải là thi đấu. Cậu ấy rõ ràng có thể làm động tác chuẩn hơn, đẹp hơn, nhưng cậu ấy không làm, mà lại chuyên tập kiểu giật bóng xoa mặt trượt đó, khiến cho lúc tập còn xấu hơn lúc đánh. Tại sao? Câu trả lời đã rõ ràng. Cốt lõi là 3 chữ: vì trái tay. Cầm vợt càng lỏng, trái tay càng thoải mái. Cầm vợt càng lỏng, chuyển sang trái tay càng nhanh. Trái tay là trọng điểm, là cốt lõi, là con đường chiến thắng của cậu ấy. Dưới tiền đề đảm bảo mỗi quả trái tay đều có thể đánh tốt, mới tính đến thuận tay đánh như thế nào. Khi khởi động, cậu ấy tập dùng cách cầm vợt trái tay để giật thuận tay, mô phỏng tình huống đối thủ, bất ngờ đưa bóng sang thuận tay mà không kịp điều chỉnh cách cầm vợt. Tình huống này bản thân cậu ấy cũng rất khó chịu, nên phải liên tục củng cố để thích nghi. Này, đúng rồi. Trước đó nói thuận tay của Miwa đẹp hơn, cũng là vì cách cầm vợt của cô ấy chặt hơn, vai vợt gần hổ khẩu hơn, do đó cùi trỏ gần cơ thể hơn, trông hài hòa hơn. Ngoài cách cầm vợt, bộ pháp của Harimoto cũng hoàn toàn nghiêng về trái tay. Hệ thống thuận tay như ma long thích giữ chân phải ở sau, để tiện bất cứ lúc nào cũng có thể đánh thuận tay. Người theo đuổi chất lượng cao cả thuận tay và trái tay như Fan Zhendong, lúc thì chân trái ở trước, lúc thì chân phải ở trước. Chỉ có Harimoto Tomokazu trong phần lớn thời gian đều là chân phải ở trước hoặc hai chân song song. Vì cái gì? Tốc độ và vẫn là tốc độ. Bộ pháp như vậy, từ thuận tay chuyển sang trái tay nhanh hơn, không cần điều chỉnh vị trí thân người, xoay cổ tay là qua. Đã nói xong về thuận tay và trái tay riêng lẻ. Tiếp theo,
Chúng ta hãy xem sự chuyển đổi giữa thuận tay và trái tay. Chuyển từ thuận tay sang trái tay thì không cần nói nhiều. Toàn bộ hệ thống của cậu ấy được thiết kế cho việc này. Chúng ta tập trung nói về chuyển từ trái tay sang thuận tay, rất đặc trưng. Có bạn nhắn tin ở hậu trường nói muốn học kỹ thuật của Harimoto. Tôi nghĩ rằng cú bạt nhanh trái tay của cậu ấy chúng ta thực sự không học được. Đó là đồng tử công luyện từ bé, không phải 1-2 ngày là luyện được. Thuận tay của cậu ấy thì chúng ta không cần học. Nhưng cú chuyển đổi từ trái tay sang thuận tay này chúng ta có thể tham khảo. Chúng ta trước đây đã phân tích trái tay của Ma Long và Fan Zhendong. Khi tuyển thủ hệ thống trái tay chuyển sang thuận tay, cần phải xoay vật một chút để đổi sang cách cầm vật thuận tay. Đồng thời, bộ pháp cũng cần điều chỉnh. Từ chân phải ở trước chuyển thành hai chân song song hoặc chân trái ở trước. Điều này cần thời gian, và chính chút thời gian ít ỏi đó đã làm chậm tốc độ, dẫn đến bị động. Để tăng tốc độ chuyển đổi, Ma Long dùng cách cầm vật thuận tay để đánh trái tay, còn Harimoto thì dùng cách cầm vật trái tay để đánh thuận tay. Không chỉ vậy, Harimoto còn có một phương pháp chuyển đổi hai giai đoạn rất đặc trưng. Đó là khi quả trước cậu ấy đang dùng trái tay mà đối thủ tấn công sang thuận tay của cậu ấy. Dù có thời gian, cậu ấy cũng sẽ không phản công ngay, mà sẽ dùng cách cầm vật trái tay để phòng thủ một quả hoặc đẩy một quả. Quả này chất lượng sẽ không cao, nhưng rất nhanh và rất chú trọng điểm rơi. Đối phương nếu không kịp về vị trí, thậm chí có thể bị phòng thủ chết. Dù không phòng thủ chết, cũng có thể đảm bảo cậu ấy không phải lùi bàn. Sau khi ổn định vị trí, nếu đối thủ đổi sang tấn công trái tay, cậu ấy vẫn có thể nhanh chóng chuyển về. Nếu đối thủ tiếp tục tấn công thuận tay, cậu ấy sẽ từ từ ấn vật về phía hộ khẩu, chuyển thành cách cầm vật thuận tay, bắt đầu phản công. Năm 2021, Olympic Tokyo, anh cả 26 tuổi của Hàn Quốc Jang Woo-jin đã bị Harimoto 18 tuổi dùng cú trái chuyển thuận này, xoay như trong chóng. Hai đều là họ Giang, vốn cùng một gốc, sao phải tương tàn thế? Tiếng cổ vũ, giao bóng của Harimoto có hai đặc điểm. Thứ nhất, cậu ấy có một nhịp điệu rất độc đáo. Mọi người chú ý xem, khi cậu ấy cúi người trên bàn lúc chuẩn bị tung bóng thì dừng lại một chút, khẽ quay đầu liếc nhìn. Bạn có nghĩ là phía sau cậu ấy có chuyện gì không? Thực ra chẳng có gì cả. Đó là một thói quen của cậu ấy. Nếu bạn không quen, nhìn theo ánh mắt của cậu ấy, bạn đã bị lừa, bóng đã bay qua rồi. Thứ hai, cậu ấy gần như không đổi cách cầm vợt. Nếu bạn đã quen xem các siêu sao Trung Quốc giao bóng với tư thế dùng 3 ngón tay kẹp vào mặt vợt, thì động tác của Harimoto có thể khiến bạn hơi lạ lẫm. Nhưng thực tế trong giới nghiệp dư cao thủ, có rất nhiều người giao bóng giống Harimoto. Cậu ấy sẽ nắm toàn bộ cán vợt trong tay, gần giống với cách cầm vợt khi đánh bình thường. Có người sẽ dùng cách cầm này để giao bóng móc, hook sơ, nhưng Harimoto gần như không giao bóng móc, chủ yếu là giao xoáy thuận, normal spin, và xoáy không xoáy, spin, no spin. Giao bóng như vậy có lợi gì không? Đầu tiên chắc chắn vẫn là tốc độ nhanh, đặc biệt là khi kết nối với trái tay, vì khi cậu ấy giao bóng đã là cách cầm vợt trái tay tự nhiên. Vậy giao bóng như vậy có dễ không? Có xoáy không? Giải vô địch thế giới tại Thành Đô, set thứ 3, từ 4-2, Wang Chuqin liên tiếp ăn 3 quả giao bóng. Đổi sang Fan Zhendong cũng ăn 2 quả giao bóng. Grand Slam Mỹ, set thứ 6, Harimoto liên tục giao bóng xoáy ngang dài vào vị trí giữa Lin Shidong trong một set, lại ăn 4 quả. Bạn nói xem có xoáy không khi tình hình thuận lợi? Harimoto có xu hướng giao bóng xoáy thuận, normal side spin với biên độ rộng. Nhưng càng đến thời điểm quan trọng, Harimoto càng có xu hướng giao bóng xoáy, không xoáy, S-spin, no spin với độ tung thấp. Cánh tay hoàn toàn thu về sát người, chỉ dựa vào cổ tay để phát lực, ổn định hơn và cũng khó đoán hơn. Còn về giao bóng vào đường nào, điều này phải kết hợp với chiến thuật của cậu ấy. Chiến thuật cốt lõi của Harimoto, tôi gọi đó là 3 quả bóng chết chóc, Death Triad. Cụ thể, đó là một combo trái tay nhanh chậm, Quick Slow Blade, nối tiếp bằng quả đánh dọc biên. Nhanh chậm nghĩa là 2 quả trái tay liên tiếp của cậu ấy sẽ có tốc độ một nhanh một chậm, nhưng đối thủ rất khó phán đoán quả nào nhanh, quả nào chậm.
bởi vì động tác của hai quả gần như y hệt, sự thay đổi chỉ nằm ở khoảnh khắc tiếp xúc bóng. Bí mật nằm ở quả chậm, thực ra là cú bạt nhanh chính thống, chủ yếu là ma sát. Khi cậu ấy muốn đánh nhanh, cậu ấy sẽ lén nâng trọng tâm lên một chút, phát lực từ trên xuống dưới, có một chút cảm giác của cú đập smash hit. Bốp, nghe thấy không? Đó chính là âm thanh của va đập. Tiếng hét điều càng khiến người ta khó chịu hơn là hai quả này của cậu ấy còn có thay đổi đường bóng, có thể là vào giữa, cũng có thể là chéo góc. Hai đường bóng này, hai nhịp điệu này, Harimoto có thể nói là đã luyện đến thuần thục, tùy tâm sở dụng. Nếu đối phương đưa bóng xoáy nhiều, ví dụ như giật bóng xoáy xuống qua, cậu ấy có thể trực tiếp dùng quả nhanh một phát chết luôn. Nếu đối phương đưa bóng xoáy, bình thường cậu ấy sẽ dùng quả chậm trước, tạo thêm xoáy miết bóng, sau đó dùng quả nhanh, mượn lực xoáy để phát huy tác dụng. Mặc dù cậu ấy không thắng bằng chất lượng của một quả duy nhất, nhưng nhiều lúc đối phương không chịu nổi hai quả, thậm chí là một quả, là hiệp đấu kết thúc. Cuối cùng, nếu đối phương chịu được nhưng bị mất vị trí, cậu ấy mới tung ra quả thứ ba, bạt dọc biên hoặc né người tấn công thuận tay dọc biên. Bình luận viên: mọi người đều biết Fan Zhendong giỏi đánh dọc biên, nhưng cú bạt dọc biên trái tay của Harimoto và Fan Zhendong có chút khác biệt. Như tên gọi, Fan Zhendong là đánh, trấu, đánh mạnh, va đập, điểm tiếp xúc bóng cao hơn, phát lực nhiều hơn, bóng xoáy hơn. Harimoto là bạt, xứ, xi, xé, miết nhanh, mượn lực, điểm tiếp xúc bóng sớm hơn, bóng đi nhanh hơn và đâm hơn. Bình luận viên: tôi rất ấn tượng với cách Harimoto. Những năm gần đây, Harimoto ngày càng ổn định, không vội vàng thay đổi đường bóng dọc biên. Nếu đối phương phòng thủ tốt, cậu ấy cũng sẽ kiên nhẫn lặp lại bài nhanh chậm, giằng co qua lại, cho đến khi đối phương mắc lỗi hoặc lộ ra cơ hội. Các chiến thuật khác của Harimoto đều xoay quanh ba quả bóng chết chóc. Ví dụ, giao bóng chéo góc, bạt vào giữa. Giao bóng vào giữa, bạt chéo góc. Giữa và chéo góc là hai đường giao bóng yêu thích nhất của Harimoto. Nói trắng ra, đó là quả bóng thứ 0 của ba quả bóng chết chóc. Chỉ cần đối phương vít bóng lên, ba quả bóng chết chóc sẽ khởi động. Nếu đối phương không vít mà gõ ngắn, thì còn có một chiêu vít ngang, side flick để chủ động tấn công trong giai đoạn trả giao bóng. Nếu đối phương giao bóng xoáy thuận hoặc xoáy, không xoáy, cậu ấy đôi khi cũng sẽ trực tiếp vít ngang. Động tác vít ngang của Harimoto rất nhỏ, tuy không nhất định là rất uy lực, nhưng đều mang theo xoáy thuận rất mạnh. Đối thủ đánh trả lại, phần lớn vẫn sẽ vào vùng trái tay của cậu ấy. Bạn thấy đấy, nó đã khép lại vòng lặp. Ba quả bóng chết chóc giống như một vòng xoáy dưới đáy biển. Chỉ cần khởi động, bạn sẽ dần bị hút vào, càng lún càng sâu, cho đến khi vỡ trận. Vậy, làm thế nào để phá giải? Cả thế giới đều biết, Harimoto trái tay tốt. Một lối suy nghĩ hợp lý tất nhiên là đánh vào thuận tay của cậu ấy. Nhưng điều này không dễ dàng, ít nhất là trong lượt giao bóng của cậu ấy thì đặc biệt khó khăn. Cú giao bóng xoáy thuận của cậu ấy rất xoáy, và chủ yếu là giao vào giữa bàn và chéo góc. Nếu bạn cố gắng gõ, bóng ngắn sang thuận tay sẽ rất dễ bị bóng này cao. Cậu ấy còn có một cú hất bóng flick uy lực đang chờ bạn. Dù không bị nảy cao, như đã nói ở trên, cậu ấy cũng sẽ cố gắng vít ngang để đưa bóng trở lại hai đường giữa và chéo bên trái tay. Mặc dù vậy, gõ ngắn sang thuận tay vẫn có giá trị. Ít nhất là kéo cậu ấy ra khỏi vị trí trái tay, khiến cậu ấy không thể đứng yên tại chỗ mà bạt nhanh không kiêng dè. Tất nhiên, chúng ta không thể tránh khỏi việc thỉnh thoảng phải đối đầu trực diện với cậu ấy ở trái tay, cố gắng đánh bại cậu ấy từ phía trước, giống như thế này. Trên hai đường bóng giữa và chéo góc đó, trước khi cậu ấy nhanh, bạn phải nhanh trước, hoặc cậu ấy nhanh, bạn phải nhanh hơn. Một chữ thôi, cứng, đánh như vậy. Tất nhiên rất đẹp mắt, nhưng chỉ thích hợp để kìm hãm, chứ không phải là đòn tấn công chính. Chúng ta đã nói ở trên, Harimoto từ vị trí đứng, cầm vợt, tiếp xúc bóng, nhịp điệu, chuyển đổi,
mọi mặt đều được chuyên biệt hóa cho hai đường bóng trái tay. Giả sử có 100 điểm kỹ năng, cậu ấy không chỉ dồn 50 điểm kỹ năng trái tay vào hai đường bóng này, mà còn lấy 40 điểm từ 50 điểm thuận tay dồn vào hai đường này. Đây là lãnh địa của cậu ấy. Bạn rất khó để đánh bại cậu ấy trong lãnh địa của cậu ấy. Người có trái tay mạnh như Fan Zhendong sau khi đấu vài quả cũng phải cúi đầu trước thực tế, thay đổi chiêu thức, đánh thuận tay. Wang Chuqin sẽ đánh như vậy. Bởi vì hai đường bóng này đối với Wang Chuqin là thuận tay, cậu ấy có thể giật bóng với chất lượng cao hơn, phá vỡ nhịp điệu của ba quả bóng chết chóc. Này, có một người không cúi đầu trước thực tế, đó chính là Lin Sidong. Đúng vậy, chất lượng đơn lẻ của cú trái tay Lin Sidong là vô song. Roi điện Lightning Whip của cậu ấy liên tục lập công. Cậu ấy nên tự tin có thể đánh bại Harimoto ở bên trái tay. Nhưng thay vì nói cậu ấy không muốn thay đổi chiêu thức, thì đúng hơn là cậu ấy không có điều kiện để thay đổi. Bởi vì thuận tay của cậu ấy, khả năng xoay sở, bộ pháp của cậu ấy dưới sức tấn công mạnh mẽ của Harimoto đã liên tiếp thất bại. Sự sụp đổ của thuận tay thậm chí còn ảnh hưởng đến trái tay, khiến trái tay của cậu ấy vội vàng ghi điểm, ngược lại mất đi độ chính xác. Tuy nhiên, nói đi cũng phải nói lại, tôi nghĩ đối với Lin Sidong, thua Harimoto thực ra không phải là chuyện quá tệ. Hôm nay thua không có nghĩa là sẽ luôn thua. Về chủ đề này không phải là trọng tâm của kỳ này, chúng ta sẽ nói chi tiết sau nếu có cơ hội. Tóm lại, có thể dự đoán rằng trong tương lai, Lin Sidong và Harimoto sẽ còn nhiều trận đấu hấp dẫn để xem. Quay lại với Harimoto. Ngoài việc đối đầu trực diện, còn chiêu nào khác không? Có 4 chữ: lấy xoáy trị nhanh. 4 chữ này không phải tôi nói, mà là ban huấn luyện đội tuyển Trung Quốc tổng kết. Harimoto không sợ bạn đánh nhanh. Bạn nhanh, cậu ấy còn nhanh hơn bạn. Cũng không sợ chất lượng cao, bởi vì phòng thủ của cậu ấy thực sự rất ổn định, thuận tay, trái tay đều phòng thủ được, cơ bản không lùi bàn, điểm rơi còn rất hiểm hóc. Nhưng cậu ấy sợ xoáy. Kiểu bóng giật moi lúp, chậm, thấp và xoáy sẽ khiến cậu ấy rất khó chịu. Chỉ cần bóng không đủ độ vọt lao về trước, cậu ấy không mượn lực được sẽ rất dễ mắc lỗi. World Cup 2019, trận đấu này, Ma Long phát hiện ra Harimoto sợ giật moi. Ông ấy liền lặp đi lặp lại, thay đổi các tư thế khác nhau để giật moi. Này, tôi chỉ giật moi cầu vồng, có cơ hội cũng không tấn công. Mặc dù phong độ rất thấp, cuối cùng vẫn thua Harimoto, nhưng sự già dơ của Ma Long, ý thức chiến thuật và khả năng thực thi là không thể bàn cãi. Bình luận viên Harimoto đang cải thiện. Ngoài đối đầu trực diện và lấy xoáy trị nhanh, còn có chiêu thứ 3, gò dài phản công. Chiêu này thực ra là chiến thuật thông thường, nhưng đặc biệt hiệu quả với Harimoto. Cú giật trái tay, xử lý xoáy xuống của Harimoto, đặc biệt là xoáy xuống dài, bao gồm vị trí giữa và vị trí trái tay, thực sự có khiếm khuyết. Mặc dù trong video hướng dẫn, cậu ấy đã thị phạm động tác giật trái tay, xử lý xoáy xuống tiêu chuẩn, nhưng trong thi đấu cậu ấy rất ít khi giật như vậy. Bởi vì cậu ấy đã quen với nhịp điệu tiếp xúc bóng nhanh và vị trí đứng tương đối gần bàn, phát lực hoàn toàn bằng cổ tay, nên rất dễ bị bóng đẩy, bị lố đà. Dù có giật lên được, cũng thích mượn lực để giật nhanh, nhưng chất lượng không cao. Giống như Fan Zhendong dồn hết sức từ vị trí trái tay giật một quả chéo góc rất xoáy. Loại bóng này Harimoto không giật được. Olympic Paris, Fan Zhendong ở set thứ 6 và set thứ 7, 4 điểm cuối cùng chính là nắm bắt điểm này, dựa vào gò dài trái tay phản công để giành chiến thắng. Bạn có thể sẽ nói, biết chiêu này hiệu quả sao không dùng sớm? Đừng làm mọi người căng thẳng như vậy. Nghĩ như vậy là phiến diện. Gò dài phản công tất nhiên không phải là chìa khóa vạn năng. Bản thân việc gò dài đã có rủi ro. Ngắn quá, không có tác dụng. Dài quá, lại dễ ra ngoài. Dù gò được, Harimoto giật nhanh qua, bạn còn phải có khả năng phản công chất lượng cao. Loại chất lượng cao này bản thân nó đã có thành phần liều ăn nhiều, không thể quả nào cũng đánh như vậy. Nếu bạn muốn ổn định, không theo đuổi chất lượng cao, mà chỉ cào gãi ngứa qua loa, vậy không phải lại quay về vòng xoáy của 3 quả bóng chết chóc sao? Đây ngược lại mới là hiệu quả mà Harimoto muốn. Ngoài ra, khả năng phân tích tại chỗ của Harimoto cũng không yếu. Grand Slam Mỹ, Lin Sidong đánh đến nửa sau set 3 bắt đầu nhiều lần gò dài vào giữa bàn của Harimoto, ban đầu khá hiệu quả. Nhưng chiến thuật này dùng quá sớm, thay đổi quá ít. Tính đột ngột trong cú gò dài của Lin Sidong
lại không đủ. Harimoto dần dần thích nghi, điều chỉnh vị trí đứng, thậm chí đổi sang dùng thuận tay tấn công. Như vậy đã phá giải được cú gò dài của Lin Sidong, phản công ngược lại. Tại Olympic Paris, Fan Zhendong đã làm thế nào? Set 7, 7-7, Fan Zhendong gò dài vào giữa. Harimoto giật trái tay, xử lý xoáy xuống bị Fan Zhendong trái tay đánh chết. Harimoto biết rõ chiến thuật này, biết rằng quả tiếp theo Fan Zhendong vẫn sẽ gò dài. Vì vậy sự thay đổi của cậu ấy là nâng cao chất lượng, dám dùng thuận tay để tấn công. Chỉ là Fan Zhendong đã đoán được phán đoán của cậu ấy. Quả trước gò giữa, quả này lại đẩy sang góc lớn trái tay, vừa hay ép vào người Harimoto, khiến cậu ấy tấn công thuận tay, xử lý xoáy xuống thất bại. Điều này mới tạo nên khoảnh khắc kinh điển ở Paris. Vì vậy, chiến thuật gò dài nói thì dễ, dùng thì khó, kỹ thuật tinh tế, quyết tâm liều ăn nhiều và sự thay đổi bình tĩnh. Không thể thiếu một yếu tố nào, chịu đựng qua lượt giao bóng của cậu ấy, đến lượt chúng ta giao bóng, phải nắm bắt cơ hội. Đầu tiên là tốt nhất nên giao bóng ngắn thuận tay. Logic, giống như gò ngắn sang thuận tay đã nói ở trên, là kéo cậu ấy ra khỏi đường bóng của 3 quả bóng chết chóc. Đối với loại bóng này, Harimoto xử lý chưa bao giờ tốt lắm. Cậu ấy thích nhảy lên để vít, nhưng lối đánh của cậu ấy lại chú trọng sự liên tục, nên chất lượng cú vít thường không cao. Nếu vít sang thuận tay thì chiến thuật đã thành công. Nếu vít sang trái tay, chúng ta kết nối một quả, bạt sang góc lớn trái tay. Cậu ấy cần ít nhất 3 bước di chuyển mới qua được. Như vậy là chậm rồi. Chúng ta ít nhất có thể chiếm thế chủ động. Bản pro của việc giao bóng ngắn thuận tay là giao xoáy ngược, reverse spin, sang vị trí thuận tay. Xoáy ngược khiến cậu ấy càng khó vít sang trái tay. Bản Pro Max là trực tiếp đứng ở vị trí thuận tay để giao bóng, giao xoáy ngược sang vị trí thuận tay, giống như Fan Zhendong và Ovcharov. Loại bóng này góc quá lớn, Harimoto muốn vít sang trái tay thì đường bóng quá ngắn, lại còn phải xử lý xoáy, rất dễ mắc lỗi. Nếu đẩy sang thuận tay, quá trúng ý, nếu chất lượng không cao, có thể trực tiếp phản công, hoàn toàn không cho cậu ấy cơ hội đánh 3 quả bóng chết chóc. Olympic Paris, Fan Zhendong mở đầu bị dẫn không, cậu ấy dần dần điều chỉnh, sẽ tìm được cách vít bóng chất lượng cao. Trước đây có bạn hỏi tôi, cú giao xoáy ngược của Fan Zhendong ở Paris có vẻ rất hiệu quả, tại sao sau đó đột nhiên không dùng nữa? Chính là vì Harimoto sau hơn một set điều chỉnh, cuối cùng đã liên tiếp vít được 2 quả, một quả vào giữa, một quả sang thuận tay, góc lớn, chất lượng đều không thấp. 2 quả bóng này, Fan Zhendong đều không ghi điểm. Chiến thuật xoáy ngược cũng đã dùng hết tác dụng. Những người bạn tinh ý có thể đã nhận ra cách giao bóng này và việc Wang Chuqin đứng ở vị trí trái tay giao xoáy thuận về bản chất là giống nhau. Grand Slam Mỹ, Harimoto bị Wang Chuqin hành đủ kiểu trên đường bóng này. Tiếng cổ vũ. Có lẽ nói chung, kỹ chiến thuật của Harimoto đặc biệt thích hợp để đánh người thật thà, người chơi bài bản, cứng nhắc. Nếu bạn cứ cứng nhắc đối đầu trái tay với cậu ấy, thì 3 quả bóng chết chóc sẽ khiến bạn tuyệt vọng. Nhưng nếu bạn không có bài bản cố định, đánh một quả bên đông, một quả bên tây, thay đổi liên tục, tuyệt chiêu của cậu ấy sẽ không thể phát huy. Nhiều người nghĩ cậu ấy chỉ chuyên để đối phó với tuyển thủ Trung Quốc. Thực ra đây là nghĩ nhiều rồi. Lối đánh của một người là do năng khiếu cá nhân, quá trình luyện tập từ nhỏ và xu hướng của thế giới cùng quyết định. Chiến thuật tại chỗ có thể có tính nhắm đích, nhưng khung lối đánh lâu dài sẽ không dễ dàng thay đổi. Chúng ta xem xét việc cậu ấy phải cạnh tranh chức vô địch với tuyển thủ Trung Quốc, còn cậu ấy xem xét việc phải đánh bại tất cả những người khác để vào chung kết. Tôi bắt đầu tìm hiểu Harimoto từ năm 2019, chớp mắt, cậu ấy đã là một lão tướng tham gia 2 kỳ Olympic. Một mặt, kỹ thuật của cậu ấy ngày càng tinh tế, lối đánh ngày càng trưởng thành. Đến năm 2028, cậu ấy 25 tuổi, sẽ đạt đến đỉnh cao lý thuyết. Mặt khác, ít người chú ý rằng, sau Olympic Paris, tốc độ của cậu ấy thực ra có chút giảm sút. Có thể chỉ là sự điều chỉnh sau giải đấu lớn, có thể chỉ là ảnh hưởng của chấn thương ngắn hạn, nhưng cũng có thể là một xu hướng ngầm và vô hình. Vậy cậu ấy sẽ làm thế nào để đi đến đỉnh cao? Là luyện 3 quả bóng chết chóc đến cảnh giới cao nhất, trở thành tử thần 3 quả sao? Hay là nằm gai nếm mật khổ luyện thuận tay? Hay là tăng cường thuộc tính, nâng sức mạnh, sự nhanh nhẹn, thậm chí cả chiến thuật lên một tầm cao chưa từng có? Tôi rất mong đợi. Tôi là Tiểu Hồng Nhân người đỏ nhỏ, A Tử,
Chúng ta hẹn gặp lại ở video sau.